Book for Successful Life xin chào các bạn. Sau đây Book for Successful Life xin mời các bạn tiếp tục lắng nghe phần 5 của cuốn sách Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Phần 5. Cải sửa bản thân, không bao giờ là quá trễ. Những điều đẹp đẽ không phải do thời gian ban tặng cho bạn, mà là bạn ban tặng cho thời gian. Nhờ có bạn, thời gian trở nên đẹp đẽ. Bản thân bạn nếu không phấn đấu, không nỗ lực, không nghiêm túc dệt nên những điều đẹp đẽ đó, thì sự đẹp đẽ sẽ không bao giờ tự tìm đến bạn. Chỉ khi tìm đúng phương hướng chúng ta mới không hoài công tốn sức. Khi mới bắt đầu, một người khó có thể xác định được phương hướng của bản thân. Phương hướng đó cũng có thể là sai. Thế nên khi nhận ra mình đi sai hướng, chọn sai đường, chúng ta đừng ngại đổi thay. Hãy dừng lại để tìm ra phương hướng chuẩn xác nhất. Bởi càng đi càng lạc lối, càng ngoan cố càng xa rời mục tiêu của mình. Có một chàng trai trẻ người Mỹ luôn tự nghĩ rằng mình rất thông minh, rất thích tìm tòi nghiên cứu. Trong đầu luôn chứa đầy những ý tưởng kỳ quặc, lạ lùng. Khát vọng của anh ta là một ngày nào đó sẽ trở thành một nhà phát minh nổi tiếng khắp nơi. Mọi người trên thế giới đều sẽ dùng những sáng tạo, phát minh của mình. Một ngày nọ, anh ta vô tình nhìn thấy một tờ quảng cáo nói rằng có thể biến nước sạch thành xăng dầu. Quảng cáo này được làm rất cẩn thận, không chỉ viết bằng những dòng chữ đầy cảm hứng và hút mắt, mà còn cung cấp địa chỉ cụ thể để mua tài liệu thực nghiệm qua đường bưu điện. Cam đoan rằng đây là những tài liệu thí nghiệm đầy đủ nhất đáp ứng nhu cầu của đông đảo thanh niên đang hừng hực ý chí cống hiến cho sự nghiệp khoa học của đất nước. Chàng thanh niên đọc xong tờ quảng cáo kia liền bỏ ra một số tiền lớn để mua tài liệu đó. Rồi anh ta tự nhốt mình trong phòng, chú tâm nghiên cứu, còn dán cả dòng chữ không làm phiền trên cửa phòng, không cho bất cứ ai vào, thậm chí còn ngắt đường dây điện thoại, tắt hẳn di động, cắt đứt kết nối với thế giới bên ngoài. Anh ta cần sự yên tĩnh tuyệt đối, cần sự chuyên tâm tuyệt đối cho đến khi phát minh vĩ đại này thành công. Trong quá trình đó, chàng thanh niên trẻ nghiên cứu hết ngày dài đêm thâu, quên ăn quên ngủ. Mỗi bữa ăn mẹ của anh ta đều phải nhét đồ ăn qua một khe cửa. Người mẹ hiền từ thấy con trai mình thân gầy xác ve, cuối cùng đã không thể yên lặng nữa. Nhân khi anh ta đi vệ sinh, bà lẻn vào phòng ngủ và nhìn thấy đống tài liệu nghiên cứu. Những tưởng nghiên cứu của con trai mình vĩ đại thế nào, thì ra là làm sao để biến nước thành xăng. Đúng là hoang tưởng điên rồ. Trong lòng như lửa đốt, bà không thể cứ thế nhìn con trai mình chìm vào vũng lầy hoang đường kia mà không thể tự giải thoát. Thế là bắt đầu nhẫn nại khuyên can con trai. Con à, liệu con có biết rằng điều mà con làm hoàn toàn không tuân theo quy luật tự nhiên? Bà lựa lời nhẹ nhàng nhắc nhở con trai. Phát minh không tuân theo quy luật tự nhiên mới gọi là phát minh khoa học chứ. Anh ta không buồn để ý đến nỗi lo lắng của mẹ mình. Con à, con đi nhầm hướng mất rồi. Cứ như thế này thì càng bỏ nhiều công sức càng không đạt được mục đích. Giọng của bà bắt đầu nghiêm khắc hơn. Mẹ đừng võ đoán như thế có được không? Xin mẹ hãy tin vào con trai mình, một thiên tài phát minh. Mong mẹ đừng làm phiền con nữa. Chàng trai cũng bắt đầu bực tức. Nhưng con có biết không? Con cứ như vậy sẽ làm mẹ lo lắng đấy. Bà khẽ lắc đầu than thở. Mẹ lo gì chứ? Anh ta cảm thấy khó hiểu trước câu nói của mẹ mình. Mẹ lo rằng trong những năm tháng cuối đời, mẹ không được thấy con đi tìm việc làm, lấy vợ sinh con. Đều là việc đại sự của đời người mà con. Bà thở dài. Mẹ đừng đem những chuyện vặt vãnh đó để trói buộc con. Việc con đang làm vĩ đại hơn thế nhiều. Con muốn để cả nhân loại phải nhớ tới và biết ơn con. Anh ta vẫn nhất mực kiên quyết. Bà chẳng còn cách nào để tiếp tục khuyên can nữa. Cứ như vậy, bà vẫn phải làm lụng nuôi bản thân và đứa con trai đã trưởng thành. Mẹ thì ngày một già yếu, con trai thì ngày càng tiều tụy. 5 năm trôi qua, chỉ có hai mẹ con họ nương tựa vào nhau. 10 năm trôi qua, gia đình bà vẫn chẳng có thêm thành viên mới nào. 20 năm trôi qua, bà mẹ đã vĩnh viễn nhắm chặt đôi mắt. Không có khoản thu nhập nào, anh ta đành phải sống qua ngày đoạn tháng bằng trợ cấp của chính phủ. 30 năm trôi đi, chàng thanh niên ngày nào mái tóc giờ đã pha sương. 40 năm qua đi, trái tim của ông lão vẫn vô cùng nhiệt huyết. Dù trải qua vô số lần thất bại nhưng vẫn chưa một lần dùng nghiên cứu. Một ngày nọ,
Có một người bạn đã nhiều năm không gặp đến thăm ông. Vô tình nhìn thấy kế hoạch nghiên cứu của ông. Bèn kinh ngạc thốt lên, thì ra là ông. Mấy chục năm trước, chẳng có việc gì làm. Tôi mới dán tờ quảng cáo biến nước sạch thành xăng dầu này. Chỉ có duy nhất một người đặt mua tài liệu của tôi qua thư. Ngờ đâu lại chính là ông. Nghe xong câu này, nhà nghiên cứu đã sắp bước vào tuổi lão niên thấy như sét đánh ngang tai. Mọi thứ trong tim ông vụn vỡ. Chẳng lâu sau ông phát điên và phải vào viện tâm thần. Khi phát hiện ra con đường mà bản thân đang kiên trì bước đi là một lựa chọn sai lầm, chúng ta phải dừng lại một cách quyết đoán. Chỉ khi triệt để dừng lại, chúng ta mới có được sự khởi đầu mới. Nếu không lựa chọn đúng phương hướng thì cho dù chúng ta đã đi bao xa, đã nỗ lực phấn đấu bao lâu đều chỉ là tốn công vô ích. Cũng giống như khi chúng ta mặc quần áo vậy. Nếu cài sai chiếc cúc đầu tiên thì những chiếc cúc phía sau cũng sẽ sai theo. Trương Hoành có chí hướng cao xa. Cậu muốn trở thành một người tài giỏi. Thế nên ngay từ thuở thiếu thời, cậu đã rất chăm chỉ. Vài năm trôi qua, Trương Hoành vẫn giống như trước, chẳng có nhiều thay đổi. Cậu rất phiền muộn. Được sự giới thiệu của trưởng bối, Trương Hoành tìm đến một vị đại sư. Nghe được nỗi khổ tâm của Trương Hoành, đại sư cho gọi 3 vị đệ tử vào và nói với họ rằng, các con hãy đưa thí chủ đây tới núi Ngũ Lý, chọn lấy một bó củi mà mình thấy tốt nhất, vừa ý nhất. Vâng lời, Trương Hoành và 3 vị đệ tử men theo dòng sông trước cổng để xuất phát. Nửa ngày trôi qua, người đầu tiên quay về là Trương Hoành. Chỉ thấy cậu ta mang theo 2 bó củi. Trương Hoành vẻ mặt âu sầu, nói, đại sư, ngài đừng nói gì nữa. Lúc mới đầu con chặt được 6 bó củi. Vác đến nửa đường thì nặng quá. Đành vứt bỏ 2 bó. Con đi mãi, thở không ra hơi. Thế là lại vứt đi 2 bó. Đại sư, con đã cố hết sức rồi. Một lúc sau, đại đệ tử quay về, nói với đại sư rằng con và sư đệ mỗi người chọn được bó củi tốt nhất, rồi lên đường về luôn. Đi mãi hồi lâu, cảm thấy nhẹ quá. Lại trông thấy những bó củi mà thí chủ đây quẳng lại trên đường, nhưng con thầm nghĩ sư phụ đã dặn rằng chỉ chọn một bó củi mà bản thân thấy hợp ý nhất. Thế nên con quyết định không nhặt nữa. Hon thu của cô ta S. Đại sư gật đầu hài lòng. Một lúc sau đến lượt tiểu đệ tử quay về. Cậu nói, con vóc người thấp bé, sức cũng có hạn nên không thể vác được cả một bó củi. Chứ đừng nói đến việc đi đường xa như vậy. Thế nên con quyết định đi đường sông. Còn tự làm một chiếc bè trúc A. Đại sư nhìn các đệ tử của mình bằng ánh mắt tán thưởng, khe khẽ mỉm cười. Sau đó đến trước mặt Trương Hoành, vỗ vai cậu và khuyên một cách chân thành, này chàng trai, bản thân việc mỗi người phải đi con đường riêng của mình không có gì là sai, nhưng cần phải xem nên đi thế nào. Khi đi con đường của mình mà người khác nói ra nói vào, cũng không có gì là sai. Đây là sự tự tin của một người. Điều quan trọng là phải xem con đường mình đi có đúng đắn hay không. Chàng trai ạ, con phải luôn ghi nhớ rằng, sự lựa chọn cũng quan trọng như sự nỗ lực vậy. Chọn sai phương hướng thì có nỗ lực đến mấy cũng thất bại. Trương Hoành chợt tỉnh ngộ. Chẳng trách bản thân phấn đấu nỗ lực như vậy mà vẫn chưa thành công. Thì ra là vì không chọn đúng con đường. Trên chặng đường hướng tới thành công, trông thấy bất cứ thứ gì, Trương Hoành cũng đều muốn nhặt nhạnh vào túi của mình. Giống như đi chặt củi vậy. Tìm được bó củi tốt nhất đã là không dễ dàng, huống hồ là gom cho đủ 6 bó. Thế nên, số củi dư thừa này đã trở thành gánh nặng đối với bản thân. Trong chúng ta không ít người giống như Trương Hoành, chẳng có cách nào để ngăn bản thân đi một đoạn đường nhầm phương hướng. Thế nhưng đi sai hướng xa đến mấy cũng không quá nghiêm trọng, chỉ cần bạn có thể quay trở lại tìm được con đường thích hợp nhất với bản thân là đủ. Một đời người sẽ trải qua những gì thì phải xem bản thân đã đưa ra những lựa chọn gì. Cũng giống như việc chúng ta mong muốn tìm được mỏ vàng, nhưng lại miệt mài đào hố bên bờ biển. Kết quả của việc làm này là thế nào? Đó là chỉ có thể đào được hàng đống cát mà chẳng tìm được chút dấu vết gì của quặng vàng. Phương hướng cũng quan trọng như sự nỗ lực vậy. Chớ nên phí công tốn sức vào những điều vô ích. Nếu muốn gặt hái được điều gì đó, chúng ta phải chọn được mục tiêu chính xác của đời mình. Khi cảm thấy hỗn loạn, mông lung, chúng ta hãy cứ dừng bước, xem phương hướng nỗ lực của bản thân là đúng hay sai. Chỉ khi tìm đúng phương hướng, chúng ta mới không hoài công tốn sức.
Nhận thức bản thân, phát hiện chính mình. Từng có người hỏi Socrates rằng, trên thế giới này, điều gì là khó nhất? Socrates đáp, đó là nhận thức được bản thân. Quả thực nếu muốn thay đổi vận mệnh của mình, đầu tiên chúng ta phải nhìn nhận được bản thân, thấu hiểu mọi điều về mình. Ví như năng lực trong công việc của bạn không phù hợp để làm một việc gì đó, nhưng bạn lại cứ muốn chứng tỏ bản thân. Kết quả là chẳng làm xong việc mà còn bị mọi người oán trách. Ví như kết quả học tập của bạn không đủ để thi vào trường đại học danh tiếng, chỉ có thể báo danh ở những trường bình thường thôi. Nhưng bạn cứ muốn ganh đua thành tích, kết quả thi trượt hết cả. Thực sự nhận thức được bản thân, chúng ta có thể tự lượng sức mình, nhìn thấy những điều thiếu sót của mình, dùng sở trường bù đắp cho sở đoản, đạt tới phiên bản tốt đẹp nhất của chính mình. Cậu bé nọ sinh ra trong một gia đình thương nhân Do Thái ở Tiệp Khắc. Tính cách từ nhỏ vốn hướng nội, kiệm lời, lúc nào cũng thích lủi thủi một mình trong góc, không tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Cha cậu khuyên nên tích cực trò chuyện với mọi người. Cậu chẳng thèm nghe. Thế nên không ít lần ông mắng mỏ cậu. Đường đường là đàn ông con trai, sao có thể cứ mãi làm lì, rụt rè như thế? Trong mắt cha cậu, chỉ những người tính tình hoạt bát phóng khoáng giỏi ăn giỏi nói, can trường dũng cảm mới có được thành công. Để ép con trai mình vào khuôn khổ, trở thành người như vậy, ông rất khổ tâm nghĩ cách, thậm chí còn dằn lòng đuổi cậu ra khỏi nhà để cậu tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Bị cha mình đuổi ra khỏi cửa, cậu vô cùng buồn bã không hiểu mình đã làm sai điều gì. Tại sao phải trở thành một người giống như người khác? Đương nhiên, cậu cũng từng thử thay đổi bản thân, trở thành một đứa con ngoan mà cha mình thích. Nhưng dù nỗ lực đến mấy, cậu vẫn không thể chiến thắng được sự nhút nhát trong nội tâm, không thể trò chuyện với người khác một cách tự nhiên thoải mái. Ngay cả khi cậu đứng giữa dòng người, cũng có thể cảm nhận một cách rõ ràng là cậu hoàn toàn lạc lõng với họ. Quãng thời gian đó, nỗi tự ti trong cậu lên tới đỉnh điểm. Cậu cảm thấy bản thân mình thực sự mất phương hướng. Sự thô bạo của người cha không những không thay đổi được cậu, ngược lại khiến cho cậu cảm thấy sợ hãi và bất an với thế giới bên ngoài, thậm chí còn nhát gan hơn trước. Thế nhưng trong quá trình đó, cậu học được cách quan sát sắc mặt và lời nói của người khác, học được cánh chịu đựng và nhẫn nại, cũng hiểu được những nỗi thống khổ và trăn trở trong cuộc sống. Dần dần, cậu nhận ra rằng kỳ thực mình cũng rất ổn. Bản thân vốn dĩ đã như vậy. Tại sao phải thay đổi để phù hợp với người khác? Đúng vậy, mình thích như vậy mới thực sự là chính mình. Cậu luôn tâm niệm trong đầu suy nghĩ đó để tiếp tục sống. Nhưng cha cậu đã mất hết niềm tin vào con trai. Ông đành mặc cho cậu sống theo ý mình. Cứ như vậy, cậu bé dần trưởng thành giữa những hỗn loạn và nỗi đau. Thực tế, cậu không hề tỏ ra lạc lõng, cũng không phải là không thể lập thân trong xã hội như trong tưởng tượng của cha cậu. Năm 18 tuổi, cậu thi đỗ vào Đại học Praha và sau đó nhận được học vị tiến sĩ. Điều khiến cha cậu và mọi người phải kinh ngạc đó là cậu đã bước chân vào con đường sáng tác văn học và trở thành một tác giả. Những tác phẩm của cậu hóa thân, vụ án, lâu đài nổi tiếng khắp thế giới. Cậu được mệnh danh là nhà thám hiểm và bậc thầy của văn học Tây phương hiện đại. Cậu bé ấy sau này chính là ngôi sao văn học sáng giá của thế giới, ông tổ của văn học phi lý hiện đại, Franz Kafka. Câu chuyện của ông đã nhắc nhở chúng ta rằng chỉ cần nhận thức rõ bản thân, phát hiện ra chính mình thì cho dù lạc lõng với người khác, chúng ta cũng sẽ được sống đúng với nguyện ước của mình, sống một cuộc đời thuộc về mình. Nếu cứ luôn phải sống theo ý chí, theo tưởng tượng của người khác, thì sự sống sẽ mất đi ý nghĩa đích thực của nó. Đừng vì sự khác biệt của bản thân so với người khác mà ngày ngày phiền muộn, thậm chí tự ti. Bạn cần nhớ rằng mỗi người đều có ưu điểm và nhược điểm riêng. Thay vì oán trách ông trời bất công với mình, chẳng thà hãy tìm kiếm vùng đất phù hợp để tài năng của bạn có thể phát triển. Chỉ cần dụng tâm cố gắng thì dù bạn là đóa hoa rực rỡ hay là một loài cây xanh biếc, bạn đều có thể nhìn thấy bầu trời mùa xuân của riêng mình. Vận mệnh của chúng ta không phải do ông trời quyết định, cũng không phải do người khác quyết định, mà do chính bản thân ta. Thay đổi bản thân, thay đổi góc nhìn, thay đổi hoàn cảnh, vận mệnh theo đó đổi thay. Dám khiêu chiến với khiếm khuyết của bản thân, chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn.
Có lẽ ai cũng từng có lúc cảm thấy tự ti, và chính chúng ta lại là người khiến bản thân mình rơi vào vũng lầy tự ti ấy. Chúng ta thường gắn nhãn khuyết điểm cho những thiếu sót của bản thân một cách chủ quan, cũng khiến cho bản thân tinh thần xuống dốc, lạc hết niềm tin, mất hết chí tiến thủ. Kỳ thực, những thiếu sót đó không bao giờ là vĩnh viễn. Nếu biết tận dụng thì thiếu sót chưa biết chừng lại trở thành ưu điểm. Nên nhớ rằng khuyết điểm cũng là một vẻ đẹp, và sự thiếu sót cũng có thể tạo nên vẻ đẹp của riêng nó. Đừng vì những thiếu sót của bản thân mà cảm thấy tự ti. Nếu chúng ta nhìn nhận một cách chính xác những thiếu sót, học cách chuyển hóa tư tưởng, thì hoàn toàn có thể thể hiện mặt tốt đẹp của sự thiếu sót đó. Ở một huyện rất nhỏ nọ, có một nhà văn kiêm diễn giảng trẻ được người dân trong vùng vô cùng ngưỡng mộ. Tên của anh ta là Lý Tự Tin. Người thanh niên 25 tuổi, tướng mạo tuấn tú. Tuy xuất thân bần hàn nhưng đã nhiều lần đạt được những giải thưởng do huyện tổ chức. Khắp đường làng ngõ xóm, trẻ em đều hát những câu chuyện kỳ lạ về anh ta. Đáng tiếc là trên mặt anh lại có một vết bớt lớn. Vết bớt màu tím thấm tựa như vết dao vạch một đường thô bạo trên khuôn mặt vốn trắng trẻo, tuấn tú, khiến cho ai tân đầu gặp cũng cảm thấy không quen, thậm chí còn ghét bỏ. Nhưng thiếu sót trên khuôn mặt không thể che mờ được sự thân thiện, hài hước và tích cực phấn đấu của anh. Phàm là những ai đã quen biết đều rất quý mến anh. Mỗi tuần, Lý Tự Tin đều có bài được đăng trên báo khiến cho độc giả gần xa tấm tắc không thôi. Anh là một người nhiều tài lắm nghệ, còn thường xuyên tham gia các buổi diễn giảng, bao gồm diễn giảng học thuật lẫn diễn giảng đại chúng. Khi Lý Tự Tin mới bắt đầu xuất hiện trước công chúng, mọi người đều tỏ ra kinh ngạc, sợ hãi. Nhưng đến khi anh ta diễn thuyết xong, ai nấy đều vui vẻ thán phục. Tiếng vỗ tay vang dội khắp nơi. Mỗi dịp như vậy, bạn bè và khán giả đều âm thầm thán phục sự dũng cảm và sức hút không thể chối cãi của anh. Song vết bớt kia từng có thời khiến anh tự ti. Không phải ai cũng có thể khắc phục chướng ngại tâm lý nghiêm trọng như vậy, để có thể chuyện trò tự nhiên như không trước ánh mắt nghi ngờ xen lẫn kinh ngạc của người khác. Có một khán giả nọ không phải thù oán cũng chẳng phải bạn bè từng hỏi anh một câu, anh đã ứng phó với vết bớt kia ra sao? Ý của câu hỏi này là, lẽ nào anh chưa từng cảm thấy buồn phiền, đau lòng vì vết bớt xấu xí kia của mình hay sao? Sau này anh sẽ tính sao? Sẽ có cô gái nào để ý đến anh chứ? Lẽ nào anh không thấy tự ti chút nào? Anh đã khắc phục sự khó xử và tự ti do vết bớt mang lại ra sao? Lý Tự Tin vốn rất thông minh, đương nhiên hiểu ra những ngầm ý trong câu hỏi của anh ta. Anh chỉ đáp lại một cách thản nhiên, ứng phó. Tại sao tôi phải ứng phó với nó? Nó chính là nét điểm xuyết trên khuôn mặt của tôi. Tôi thấy tự hào về nó mới đúng. Sao có thể như vậy chứ? Anh đúng là biết nói đùa. Vị khán giả kia nhanh nhảu đáp, thứ xấu xí như vậy. Nếu là tôi thì tôi đã tự ti đến mức muốn nhảy lầu tự tử rồi. Lý Tự Tin lẳng lặng nhìn vẻ mặt khiếm nhã sau khi thốt ra câu nói trên của vị khán giả. Anh chỉ từ tốn đáp lời, khi còn rất nhỏ. Cha tôi nói với tôi rằng, con à, trước khi con ra đời, cha đã cầu xin Thượng Đế, xin Ngài hãy ban cho cha một đứa con khác biệt so với mọi người. Thế là Thượng Đế đã ban cho con một tài năng đặc biệt, còn sai Thiên Thần để lại một dấu vết. Dấu vết trên khuôn mặt con chính là dấu vết nụ hôn của Thiên Thần. Thượng Đế đã yêu thương con như vậy, cũng là để giúp cha có thể tìm thấy con trong đám đông. Khi nhìn con ngủ bên cạnh những đứa trẻ khác trong phòng sơ sinh, cha lập tức biết được rằng con chính con của cha. Vì vậy cha cảm thấy rất tự hào và cảm tạ Thiên Thần đã ban tặng con dấu vết đó. Vị khán giả kia im lặng lắng nghe câu chuyện của anh. Khi còn nhỏ, cứ có cơ hội là cha lại kể cho tôi nghe câu chuyện này. Thế nên tôi hoàn toàn tin tưởng, không chút nghi ngờ về vận may của mình. Thậm chí tôi còn cảm thấy vô cùng nuối tiếc cho những đứa trẻ không được sở hữu màu tím đỏ của dấu vết nụ hôn Thiên Thần trên khuôn mặt. Khi đó tôi tưởng rằng ánh mắt kinh ngạc của mọi người bắt nguồn từ sự ngưỡng mộ dành cho tôi. Thế nên tôi lại càng tích cực nỗ lực, chỉ sợ sẽ làm lãng phí tài tăng mà Thượng Đế ban cho. Trưởng thành rồi, tôi vẫn nghĩ rằng cha không hề lừa mình. Mỗi người đều sẽ được Thượng Đế ban cho tài năng đặc biệt, và trong mắt của mọi người cha, đứa con của mình đều sẽ khác biệt so với những đứa trẻ khác. Chỉ là tài năng đặc biệt của tôi được tặng kèm món quà của Thiên Thần. Chính vì có vết bớt này nên tôi mới không ngừng phấn đấu, có được thành công như ngày hôm nay. Ai bảo nó không phải là nụ hôn của Thiên Thần, là dấu vết của hạnh phúc chứ?
Thế nên, tôi không hề tự ti. Tôi thực sự rất vui vẻ. Rất nhiều diễn viên hài thường có thói quen phô ra những thiếu sót của bản thân để gây cười cho khán giả. Không phải họ đem khuyết điểm của mình ra cho người khác cười cợt chỉ để kiếm tiền. Cũng không phải nhờ những tràng cười để đạt được sự công nhận của người khác. Họ dùng cách tự châm biếm, tự trào phúng chính là để khiêu chiến với những khuyết điểm của bản thân. Dám khiêu chiến với những khiếm khuyết của bản thân, chúng ta không những mạnh mẽ hơn mà còn có thể biến thiếu sót thành ưu thế. Không vì những thiếu sót đó mà từ bỏ niềm tin đạt được thành công của mình. Chỉ khi có niềm tin với chính mình, chúng ta mới có thể tiếp thêm niềm tin cho người khác. Hãy nhớ rằng, người tin vào bản thân sẽ dễ dàng khiến cho người khác phục. Định mệnh của những người không biết chia sẻ là trở thành kẻ cô độc. Từng có người nói với tôi rằng, định mệnh của những người không biết chia sẻ là trở thành kẻ cô độc, kẻ thất bại. Kỳ thực chia sẻ rất đơn giản. Đó chỉ là sự thả lỏng về mặt tư tưởng. Mỗi người chỉ cần tặng cho người khác những gì thuộc về bản thân để từ đó nhận lại sự vui vẻ, buông trôi sự âu sầu. Đó chính là chia sẻ. Khi bạn chia sẻ với người khác những thứ thuộc về mình, tư tưởng của bạn sẽ được thả lỏng. Cảm xúc của bạn sẽ trở nên nhẹ nhõm. Trạng thái cơ thể sẽ được cải thiện rất nhiều. Năng lượng tích cực sẽ tràn về tâm trí. Bởi lẽ bản thân sự chia sẻ chính là một việc làm rất vui vẻ. Còn những người không muốn chia sẻ sẽ không bao giờ được trải nghiệm sự vui vẻ đó. Sự ích kỷ, muốn tận hưởng một mình sẽ chỉ khiến nội tâm họ ngày càng ngột ngạt, bức bí. Bà Bear là một người giàu có. Vườn hoa của bà vừa rộng vừa đẹp, thu hút rất nhiều người đến tham quan. Họ cứ thế tự nhiên bước vào để ngắm nghía, vui chơi. Những người trẻ tuổi thì khiêu vũ cùng nhau trên thảm cỏ xanh mượt như nhung. Những đứa trẻ thì trốn trong những bụi hoa để rình bắt bướm. Hội người già thì tụ lại ven hồ để câu cá. Có người thậm chí còn cắm hẳn lều bạt trong vườn hoa, dự định tổ chức một buổi lửa trại qua đêm ở đây. Bà Bear đứng cạnh khung cửa nhìn mọi người đang có những phút giây vui vẻ bên nhau. Càng nhìn họ nhảy múa, hát ca, cười đùa ngay trong khu vườn mà mình dày công chăm sóc, bà càng cảm thấy bực dọc. Liền sai người làm che một tấm biển lớn ngay bên ngoài cửa, viết rằng vườn hoa tư gia, nếu không được cho phép xin miễn bước vào. Nhưng tấm bảng đó chẳng có tác dụng gì. Từng đoàn người vẫn lũ lượt vào vườn ngắm nghía, vui chơi. Bà Bear chỉ còn cách sai người làm ra ngăn cản. Kết quả lại gây ra tranh cãi. Có người còn tự ý dỡ bỏ cả hàng rào quanh vườn. Sau đó, bà Bear nảy ra một ý tưởng tuyệt diệu. Liền sai người làm nhổ bỏ tấm biển bên ngoài vườn, đổi một tấm biển khác. Phía trên viết rằng, hoan nghênh mọi người đến đây vui chơi. Vì sự an toàn của mọi người, chủ nhân khu vườn xin cảnh báo rằng trong bãi cỏ của vườn có một loài rắn độc. Nếu ai không may bị rắn cắn xin hãy đi điều trị ngay trong vòng nửa tiếng đồng hồ. Bằng không sẽ khó bảo toàn tính mạng. Ngoài ra cũng xin nhắc rằng, bệnh viện ở gần đây nhất nằm ở thị trấn Win. Lái xe mất khoảng 50 phút. Đúng là một ý tưởng tuyệt vời. Những vị khách ham chơi nhìn tấm biển, đành ngắm vọng vào trong vườn rồi tặc lưỡi bước đi. Vài năm sau, mọi người đi ngang qua khu vườn của bà, phát hiện ra khu vườn giờ đã cỏ dại mọc đầy. Rắn độc quả thực trườn bò khắp nơi như thể một bãi hoang. Bà Bear giờ sống trong cô độc, lạnh lẽo, ngày ngày nhìn vườn hoa của mình, trong lòng buồn rầu vô hạn. Lại nhớ về những đoàn khách đã từng nườm nượp đến đây vui chơi, ca hát. Thế nhưng khoảng thời gian vui vẻ một đi không trở lại. Bà Bear ngày càng trầm lặng, muộn phiền. Lev Nikolaevich Tolstoy, 1828-1910, được mệnh danh là tiểu thuyết gia vĩ đại nhất trong tất cả các nhà viết tiểu thuyết. Đặc biệt nổi tiếng với kiệt tác Chiến tranh và Hòa bình và Anna Karenina. Từng nói, tình yêu thật kỳ diệu. Nó có thể khiến cho mọi phép tắc toán học mất đi sự cân bằng. Hai người cùng sẻ chia một nỗi thống khổ, thì sẽ chỉ còn một nỗi thống khổ. Hai người cùng chia sẻ một niềm hạnh phúc, thì sẽ có hai niềm hạnh phúc. Chia sẻ là sự giao thoa giữa trái tim và trái tim. Chia sẻ là sự truyền đạt giữa tình cảm và tình cảm. Mỗi người trong chúng ta đều cần sự chia sẻ, đều không thể xa rời sự chia sẻ, đều phải học cách để chia sẻ. Chỉ khi hiểu được cách chia sẻ, bạn mới có thể khuếch đại được năng lượng tích cực của mình, mới khiến cho tâm trạng của bạn ngày càng tốt đẹp.
Có một câu chuyện khác kể về một vị trưởng lão Do Thái giáo nọ vô cùng yêu thích đánh golf. Trong một ngày nghỉ, ông bỗng buồn chân buồn tay muốn đi vung gậy một chút cho khuây khỏa. Nhưng Do Thái giáo quy định rằng trong những ngày nghỉ thì tín đồ bắt buộc phải nghỉ ngơi, không được phép làm bất cứ việc gì. Vị trưởng lão cuối cùng không chịu được nữa, quyết định âm thầm đi đến sân golf, nghĩ bụng chỉ đánh đúng 9 lỗ là được. Các tín đồ Do Thái giáo khác không bao giờ ra khỏi cửa trong những ngày nghỉ nên sân golf chẳng có bóng dáng ai. Vị trưởng lão yên tâm rằng sẽ chẳng có ai biết được ông đã vi phạm quy định. Thế nhưng khi trưởng lão đang đánh đến lỗ thứ 2 thì đột nhiên bị thiên sứ phát hiện. Thiên sứ vô cùng tức giận, vội đến báo với Thượng Đế rằng vị trưởng lão nọ không tuân thủ giáo lý, dám ra ngoài đánh golf trong ngày nghỉ. Thượng Đế nghe xong bèn nói với thiên sứ rằng sẽ trừng phạt vị trưởng lão kia. Bắt đầu từ gậy thứ 3, trưởng lão đều đạt được số điểm tuyệt vời. Đánh phát nào là hầu như vào lỗ phát đó. Trưởng lão vô cùng hưng phấn. Khi đến lỗ thứ 7, thiên sứ lại chạy đến bên Thượng Đế hỏi, Thượng Đế à, chẳng phải ngài bảo sẽ trừng phạt vị trưởng lão kia sao? Tại sao vẫn chưa thấy? Thượng Đế nói, ta đã trừng phạt ông ta rồi. Khi đến lỗ thứ 9, trưởng lão vẫn đánh cú nào vào cú đó. Đang đạt phong độ xuất thần, trưởng lão quyết định đánh tiếp 9 lỗ nữa. Thiên sứ lại đến chỗ Thượng Đế, rốt cuộc là ngài trừng phạt như thế nào vậy? Thượng Đế chỉ cười mà không đáp. Đánh xong 18 lỗ. Lúc này thành tích của trưởng lão tốt hơn bất cứ một golf thủ nào trên thế giới. Ông ta ngất ngây sung sướng. Thiên sứ vô cùng tức giận, lại chạy đến gặp Thượng Đế, đây chính là sự trừng phạt mà ngài dành cho trưởng lão kia sao? Thượng Đế đáp, đúng vậy. Ngươi thử nghĩ xem. Ông ta đã đạt được thành tích đáng kinh ngạc, tâm trạng vô cùng chẳng hưng phấn. Vậy mà chẳng thể khoe được với ai. Đó chẳng phải là sự trừng phạt tốt nhất hay sao? Sống trên đời mà không chia sẻ thì cho dù đối diện với đau khổ hay vui vẻ, đó đều là trừng phạt. Những người không biết cách sẻ chia, trước sau gì cũng tự khép chặt trái tim mình, khiến cho nguồn năng lượng tích cực trong nội tâm chẳng khác nào một con suối không nguồn, một ngọn lửa không củi. Khi ngọn lửa của năng lượng tích cực vụt tắt, những gì còn lại trong nội tâm bạn chỉ là một hoang mạc lạnh lẽo, hoang vu. Thế giới này trở nên đẹp đẽ đến vậy chính là nhờ sự sẻ chia. Cho dù điều bạn chia sẻ với mọi người là niềm vui hay đau khổ, là nụ cười hay nước mắt. Cuộc sống này trở nên phong phú, thú vị là nhờ sự chia sẻ, trở nên tràn đầy nhiệt huyết nhờ sự chia sẻ, trở nên đa dạng sắc thái là nhờ sự chia sẻ. Sự chia sẻ khiến cho niềm vui nhân đôi, cũng có thể khiến cho năng lượng tích cực trong bạn nhân đội. Chẳng ai thỏa nguyện cho cuộc đời của bạn, chỉ bạn mới có thể thỏa nguyện chính mình. Ai trong chúng ta cũng đều có rất nhiều kế hoạch và suy nghĩ. Thế nhưng những người có thể thực hiện theo kế hoạch của mình chỉ là thiểu số. Đại đa số mọi người nói rằng đợi đến khi tôi sẽ. Nhưng vấn đề ở đây là nếu như không bắt đầu từ bây giờ thì chẳng biết bao giờ mới có đến khi. Trong phim Bá Vương Biệt Cơ có một câu thoại rất hay, làm người thì phải thỏa nguyện cho bản thân. Quả tình là vậy. Trí tưởng tượng của chúng ta dù phong phú đến đâu cũng không thể tự nhiên thành hiện thực. Những điều chúng ta mong chờ càng không bao giờ từ trên trời rơi xuống. Muốn có được phải dựa vào đôi tay của chính mình. Lúc mới đầu có thể bạn làm không tốt, nhưng ai cũng phải bắt đầu. Chỉ cần trải qua quá trình học hỏi, từ học hỏi trở thành hiểu biết, như vậy mới thực sự là thỏa nguyện bản thân. Mẹ à, con không muốn chơi cùng các bạn nữa. Các bạn cứ toàn bắt nạt con. Năm đó, cô bé Bridget Riley mới 6 tuổi vùng vằng chạy về nhà, xả vào lòng mẹ khóc lóc. George bảo một đứa thấp như con thì cậu ấy chỉ cần dùng 2 ngón tay là có thể nhấc bổng. Điệu bộ của cậu ấy rất xấu xa. Con thấy buồn lắm. Jenny thì cố tình để đồ chơi lên cái ghế cao nhất. Con nhón chân lên cũng chẳng với tới. Rồi các bạn cứ thế chê cười con. Anna lặng lẽ nghe con gái mình khóc lóc tỉ tê. Đoạn nhẹ nhàng lau nước mắt cho cô bé. Sau đó lựa trong giỏ hoa quả trên bàn, gọt 2 quả táo, một to, một nhỏ rồi cho Bridget nếm thử. Đầu tiên, cô bé ăn quả táo to, chăm chú nhai rồi nói, ngọt quá, thực sự là rất ngọt. Cảm ơn mẹ. Tiếp đến, cô bé lại ăn thử quả táo nhỏ, rồi kinh ngạc kêu lên, hình như là ngọt hơn ạ.
lại rất ngon nữa. Con cảm ơn mẹ. Anna gật đầu nói, con gái, con nói không sai. Cùng một cây táo sẽ cho ra những quả khác nhau. Có quả to, có quả nhỏ. Nhìn từ bên ngoài, có lẽ nhiều người sẽ thích quả to. Nhưng chỉ những ai dụng tâm thưởng thức mới phát hiện ra rằng do chu kỳ sinh trưởng chậm hơn nên những quả táo nhỏ sẽ tích tụ được nhiều đường hơn. Ăn sẽ ngọt hơn những quả táo to. Thực ra Thượng Đế có phần thiên vị và yêu mến những quả táo nhỏ hơn đấy. Lời giảng giải sâu sắc của mẹ làm cho Beit Z ngộ ra nhiều điều. Do từ khi sinh ra đã mắc hội chứng rối loạn hormone tăng trưởng nên cơ thể của cô bé ngừng phát triển từ rất sớm. Chiều cao chỉ có 69 cm, khiến cô bé vô cùng tự ti. Ngay cả những quả táo, Thượng Đế cũng yêu thương thiên vị như vậy. Thì cớ gì cô bé không thể trở thành một thiên sứ vui vẻ phiên bản tí hon kia chứ? Từ đó về sau, Beit Z hoàn toàn bước ra khỏi bóng tối của sự tự ti. Dưới sự chỉ dẫn của mẹ, sở thích của cô bé mở rộng theo từng ngày. Từ mẫu giáo đến đại học, cô bé dần dần nuôi dưỡng năng khiếu ca hát, nhảy múa, thể thao, bóng chuyền và biểu diễn ảo thuật. Beit Z thường di chuyển bằng chiếc xe điện 2 bánh, lướt qua dòng người. Cô thường được phát biểu trong các buổi hội họp ở trường dành lời khuyên cho các bạn học sinh rằng đừng bao giờ bỏ cuộc cho dù gặp phải bất cứ khó khăn gì. Thi thoảng cô còn xuất hiện trong chương trình quảng cáo trên TV, trở thành đại diện của một thương hiệu sản phẩm nọ. Cô còn đảm nhận vai trò dẫn dắt trong cuộc thi khiêu vũ do trường tổ chức, bởi cô là đội trưởng đội cổ vũ nhiệt tình nhất. Năm 19 tuổi, nỗi bất hạnh một lần nữa ập đến với Beit Z. Cô bị xe đâm phải vào cấp cứu trong bệnh viện, cơ thể xương gãy nhiều chỗ. Trong suốt nửa năm trời, trên người cô là đủ thể loại băng y tế. Sinh hoạt thường ngày không thể tự xử lý. Trong những ngày tháng gian nan nhất trong cuộc đời, Beit Z vẫn giữ thái độ lạc quan vui vẻ. Có những lúc đôi tay có thể cử động được. Cô nằm trên giường bệnh dùng laptop sáng tác. Mỗi ngày đăng một bài viết tối thiểu 1.000 chữ lên trang nhật ký cá nhân. Sự kiên cường của Beit Z đã lay động trái tim mọi người. Rất nhiều người trở thành fan hâm mộ trung thành của cô. Họ không chỉ dành những lời ủng hộ cho tác phẩm của cô ở trên mạng, mà còn gửi tặng những món quà nhỏ bày tỏ sự chúc phúc. Beit Z vô cùng cảm động, trò chuyện và gửi lời hỏi thăm tới các fan hâm mộ ở những nơi xa xôi qua video call. Cảm ơn sự ủng hộ và quan tâm của họ dành cho mình. Tháng 7 năm 2011, khi được nhận vào trường đại học Illinois, Beit Z 22 tuổi, được tổ chức kỷ lục thế giới Guinness công nhận là cô gái thấp nhất trên thế giới. Cũng tháng 8 năm đó, Beit Z xuất bản cuốn sách phong cảnh khi nhìn từ dưới thấp, bao gồm các bài viết đã được cô đăng tải trên mạng xã hội. Mỗi ngày tiêu thụ hơn 1.000 cuốn, trở thành một trong những tác phẩm bán chạy nhất ở Mỹ trong năm đó. Trong một sự kiện ký tặng sách, Beit Z chấp nhận yêu cầu của độc giả bằng cách biểu diễn một điệu nhảy ngắn. Cô mặc một chiếc váy hồng xinh xắn, tóc cài gọn ghẽ, đôi tay nhỏ nhắn với những ngón tay được sơn màu hồng trong suốt. Quả thực giống hệt một thiên thần xinh đẹp. Có người hỏi bí quyết thành công của cô là gì? Beit Z mỉm cười đáp: Thượng Đế sẽ ban thêm vị ngọt cho những quả táo nhỏ. Thế nên tôi luôn kiên trì. Một cô gái nhỏ như tôi cũng có thể đem tới một phong thái khác biệt cho cuộc sống này. Đây cũng là sự yêu thương mà Thượng Đế dành cho tôi. Quá trình thỏa nguyện bản thân thực chất cũng là quá trình rèn luyện tâm thái và chiến thắng chính mình. Chúng ta cần đối xử với bản thân bằng một tâm thái bình thản, sau khi nhận thức đầy đủ sở trường và sở đoạn của mình. Đừng nhìn mãi vào những khiếm khuyết. Càng tập trung ở đó lâu, sự ám ảnh sẽ ngày càng phủ bóng đen lên cuộc đời bạn. Cũng chớ nên để ý đến sự bình phẩm của người khác về bạn. Chỉ cần bạn cho là đúng đắn, thì hãy đi theo con đường của mình, mặc cho lời ong tiếng ve xung quanh. Chẳng ai thỏa nguyện cho cuộc đời của bạn. Chỉ bạn mới có thể thỏa nguyện cho chính mình. Book for Successful Life xin chào các bạn. Sau đây Book for Successful Life xin mời các bạn tiếp tục lắng nghe phần 6 của cuốn sách Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Phần 6. Ngước nhìn trời sao. Trưởng thành cô độc. Có ai đó từng nói rằng giao tiếp với người khác là một dạng năng lực. Nhưng thực ra, hưởng thụ sự cô độc cũng là một dạng năng lực. Trong cô độc, chúng ta mới có thể tìm được phiên bản chân thực nhất của bản thân. Chúng ta trưởng thành vững mạnh và thấu tỏ ý nghĩa thực sự của cuộc đời. Trong cô độc,
chúng ta có thể tìm được phiên bản chân thực nhất của bản thân. Từ xưa đến nay, phàm là những người thành công thì đều có khả năng chịu đựng sự cô độc. Lý Bạch, nhà thơ nổi tiếng của Trung Quốc từng nói, bậc thánh hiền từ cổ chí kim đều cô độc. Chỉ có kẻ say là lưu danh muôn thuở, ông cũng tự xưng mình là một hành giả cô độc. Giả chăng chính vì ông có thể hưởng thụ sự cô độc nên mới được người đời xưng tụng là thi tiên, lưu lại cho hậu thế những tác phẩm văn học thiên cổ tuyệt xướng. Trước khi thành danh, đạo diễn tài ba Lý An cũng mất 6 năm ròng rã ở nhà, cả ngày chỉ biết cơm nước giặt giũ, chẳng khác gì một ông nội trợ thực thụ. Trong 6 năm đó, cảm giác cô độc là không thể tránh khỏi. Nhưng ông hiểu được những lợi ích mà sự cô độc mang lại, ông có thể bình tâm học tập, tích lũy và trưởng thành. Và sau này ông trở thành một đạo diễn mà ai ai cũng ngưỡng mộ. Nếu năm đó ông không cam chịu sự cô độc, không lặng lẽ theo đuổi đam mê của bản thân, thì chắc hẳn ông đã không thể gặt hái thành tựu huy hoàng như hiện tại. Để học vẽ tranh, Trương Đại Thiên đã phải sống một mình ở nơi hẻo lánh mãi vùng phía tây của đất nước, cách xa nhịp sống huyên náo của thành thị, cách xa sự xô bồ lạnh lùng giữa người và người, chuyên tâm dùi mài bút vẽ. Thiếu thốn đói khổ không thể quật ngã ông, lũ trộm cướp thổ phỉ cũng không khiến ông hoảng sợ. Trong những năm đó, ông làm bạn với thanh bần, kết duyên với cô độc, và cuối cùng những tác phẩm của ông đạt tới cảnh giới tuyệt tác vô giá. Nhà văn nổi tiếng Trung Quốc Lâm Huy Nhân nói rằng, trong cõi hồng trần này, phàm ai cũng tự mình hành tẩu, lá trầu bà phất qua tay áo, mây xanh làm đẫm ướt lời thề. Núi và sông có thể lãng quên nhau, nhật và nguyệt có thể chẳng liên quan. Khi đó, chỉ còn lại khúc hoan ca giữa cõi đời của một người, những năm tháng đằng đẵng của một người mà thôi. Đi thít và yêu nở với trái tim bê một người rời xa sự huyên náo của thế giới để sống một cách cô đơn. Mặc dù nhìn qua thì có vẻ chán ngắt, nhưng kỳ thực điều đó có thể mang tới cho chúng ta cơ hội quý giá để tự mình trưởng thành. Sự cô độc khiến chúng ta nhận thức lại bản thân, nhìn nhận lại những đúng sai, thị phi xảy ra từng giờ từng phút xung quanh chúng ta. Có thể giúp chúng ta lắng lòng biết ơn đối với những người đang giúp đỡ chúng ta, mà chúng ta đã lãng quên họ. Cũng có thể giúp chúng ta buông bỏ thù hận và phiền muộn trong lòng, dùng một tâm thái mới, nhẹ nhàng tiến bước, xuất phát từ đầu. Khi sống một cuộc sống cô đơn, mọi nhu cầu đều trở nên giản đơn. Một bữa trưa ấm áp, một thảm cỏ xanh rì, một ánh đèn vàng tươi, một bầu trời sao lấp lánh, một tách trà, một cuốn sách, bấy nhiêu thôi cũng trọn vẹn rồi. Cuộc sống như vậy, chúng ta trở nên thoải mái nhẹ nhàng, quên đi nỗi đau và phiền não, thưởng thức hương vị tinh túy nhất của cuộc sống trong thời khắc ấy. Một nhà văn xuất sắc thì phải học cách rời xa sự mê hoặc, ích kỷ của thế giới thực tại, đưa tâm linh về trạng thái ban đầu của nó, không noi o quan sát hoàn cảnh quanh, dùng câu chữ cất lên thay tiếng nói của mình. Khi viết biến chất và trở thành cái gọi là tiêu điểm xã hội thì chẳng khác gì một tai họa. Làm như vậy nghĩa là phản bội lại đặc tính tĩnh lặng của văn học, và người viết dần dần đánh mất bản thân trong sự xô bồ, náo nhiệt. Đối với một tác giả thực thụ mà nói, sự tĩnh lặng là một phẩm chất không thể thiếu. Chỉ như vậy những câu chữ họ viết ra mới xứng đáng với lương tâm của họ. Tê khách hàng năm Nao Gia Nhi năm một người vừa mới bước ra từ nỗi đau thương, tuyệt vọng. Bầu không khí náo nhiệt không thể mang tới những lời nhắc nhở có giá trị cho họ được. Chỉ khi ở một mình, họ mới có cơ hội cải sửa tư duy của bản thân, hoạch định cuộc sống của chính mình. Có thể họ chỉ biết đi lại một cách rảnh rỗi trong thành phố đang sinh sống, lên bừa một chuyến xe, tận hưởng phong cảnh hai bên đường ở lì trong thư viện cả ngày. Cũng có thể đứng giữa biển người tấp nập, mua được thứ mà mình muốn giữa những tiếng gọi mời khéo léo. Một người khi phải gánh trên vai quá nhiều áp lực nặng nề có thể thanh tẩy tâm hồn của mình trong những khoảng thời gian tĩnh lặng, tìm lại phương hướng của bản thân trong sự cô độc. Lánh xa huyên náo, hưởng thụ cô độc là những phẩm mà ai cũng cần. Hưởng thụ sự cô độc là một dạng năng lực, lại càng là một phẩm chất vô cùng đáng quý. Chính trong cô độc, vô số nhà hiền triết đã bắt đầu đặt ra những câu hỏi cho tương lai. Chính trong cô độc, ngọn lửa của trí tuệ tỏa sáng lấp lánh. Cự tuyệt sự cô độc chính là cự tuyệt việc quan sát và tư duy một cách trầm tĩnh, từ bỏ sức mạnh mà sự bình lặng mang lại cho chúng ta. Hưởng thụ sự cô độc không phải là cắt đứt mọi sự giao tiếp, không phải là trốn vào một góc, mà là học được cách tĩnh lặng trong xô bồ,
tìm về khoảng không yên tĩnh thuộc về mình giữa cuộc sống vội vã. Có ai đó từng nói rằng sự giao tiếp với người khác là một dạng năng lực. Thực ra hưởng thụ sự cô độc cũng là một dạng năng lực. Trong cô độc, chúng ta có thể tìm được phiên bản chân thực nhất của bản thân. Chúng ta trưởng thành vững mạnh và thấu tỏ ý nghĩa thực sự của cuộc đời. Càng là những tháng ngày ảm đạm, càng phải chuyên tâm tú luyện. Trong vùng sa mạc phía bờ đông của Địa Trung Hải, có một loài bồ công anh thần kỳ. Nếu không có mưa thì cả đời nó sẽ không nở hoa. Nhưng chỉ cần mưa một chút thôi là nó sẽ nhanh chóng nắm bắt cơ hội. Hoa tưng bừng bung nở. Thậm chí trước khi nước mưa bốc hơi, nó đã kịp hoàn thành xong tất cả chu trình thụ phấn, kết hạt và phát tán hạt. Người dân địa phương sau khi phát hiện ra việc kỳ lạ này đều hết sức ngạc nhiên, cũng vô cùng thán phục bồ công anh. Bởi lẽ chỉ trong một thời gian vô cùng ngắn ngủi, nó có thể nắm bắt cơ hội vụt qua một cách nhanh chóng chuẩn xác, dứt khoát. Sau này, người dân địa phương đã dùng nó như một món quà để tặng cho bạn bè của mình. Họ cho rằng trên thế giới này, việc người nghèo nắm bắt được cơ hội của mình cũng giống như loài bồ công anh bắt gặp được cơn mưa quý giá giữa sa mạc. Chỉ cần có được phẩm chất của bồ công anh, nhanh chóng nắm bắt khi cơ hội đến, chúng ta có thể thay đổi vận mệnh của mình giống như vậy. Một buổi trưa oi ả, mọi người trong đoàn làm phim vẫn vô cùng bận rộn như mọi khi. Núp dưới cánh ô, đạo diễn và phó đạo diễn cùng nhà quay phim đang nghiên cứu những chi tiết cho phần quay tiếp theo mà không hề biết phía xa xa có một chàng trai trẻ đang đứng nhìn bọn họ. Đến khi bị phát hiện, anh ta mỉm cười bẽn lẽn. Cậu là ai? Đạo diễn vừa hỏi xong, chàng trai trẻ ngay lập tức giới thiệu về bản thân. Anh ta là một diễn viên múa. Do đầu gối bị chấn thương nên không thể tiếp tục theo nghiệp múa được nữa. Thế nên muốn thử sức trong ngành phim ảnh. Cách đây không lâu, anh ta đọc được thông tin tuyển diễn viên trên báo nên đến đây để thử vận may. Đạo diễn không buồn khách khí. Nói thẳng, cậu chưa từng trải qua quá trình huấn luyện biểu diễn chuyên nghiệp. Cũng không có bất cứ kinh nghiệm biểu diễn nào. Cơ thể lại bị thương tật như vậy. Xin lỗi nhé. Cậu không phù hợp với yêu cầu của chúng tôi. Bị đạo diễn từ chối, chàng thanh niên vẫn không từ bỏ. Tiếp tục nói, đạo diễn, hãy cho tôi thử một vai xem sao. Còn về thương tật của mình, tôi sẽ chú ý giữ gìn. Chắc chắn ý không để ảnh hưởng đến đoàn làm phim. Thấy anh ta cứ bám lấy như vậy, đạo diễn chỉ muốn nhanh chóng đuổi đi. Đành tặc lưỡi nói, tôi đang có một vai này, nhưng cần một người thể trạng hơi mập một chút. Nói đoạn, đạo diễn nhìn anh ta một lượt. Tiếp tục nói, ngoại hình của cậu không thích hợp cho lắm. Xin thứ lỗi, tôi chẳng thể giúp được. Yên tâm đi đạo diễn, tôi có thể làm được. Mấy hôm nữa tôi lại đến. Chàng thanh niên nói một cách kiên định. Sau đó quay lưng bỏ đi. Đạo diễn lắc đầu thở dài. Tiếp tục công việc. Một thời gian sau, chàng thanh niên kia lại đến. Lần này thân hình anh ta trở nên hơi mập mạp. Đạo diễn trông thấy anh ta, nghĩ mãi mới nhận ra, trong thời gian ngắn như vậy mà cậu đã mập đến thế. Làm cách nào vậy? Chàng trai trẻ nở nụ cười tươi rói. Đáp, suốt thời gian qua ngày nào tôi cũng ăn thịt, uống bia nên vậy. Đạo diễn gật gù thán phục, có nghị lực. Nhưng lần trước ông nói vậy là để thoái thác. Chẳng thể ngờ anh ta lại nắm bắt cơ hội nhanh đến vậy. Thế là ông lại phải kiếm có rất xin lỗi. Chàng trai trẻ, khi đó tôi không có ý sắp xếp cho cậu một vai diễn đâu. Nhưng bây giờ tôi thực lòng muốn cho cậu một vai. Cảm ơn đạo diễn. Tôi sẽ cố gắng hết sức. Tuyệt đối không để ông thất vọng. Anh ta vô cùng sung sướng. Cảm tạ rối rít. Chỉ cần cho anh ta một cơ hội thì bất cứ điều gì anh ta cũng chấp nhận làm. Trong quá trình quay sau này, anh ta làm việc rất nghiêm túc, cũng rất chăm chỉ. Chỗ nào chưa hiểu là lập tức đi hỏi mọi người. Từ đó về sau, anh ta thực sự đã đặt chân vào con đường phim ảnh. Nhiều năm sau, khi hồi tưởng về những chuyện xưa cũ đó, đạo diễn cảm khái, rất hiếm khi tôi gặp được một người biết rõ mình muốn gì và hết lòng nỗ lực như vậy. Khi đó tôi nghĩ, chàng trai trẻ này nhất định làm nên chuyện. Đạo diễn nói quả không sai. Mấy chục năm sau, chàng trai trẻ kia đã trở thành một vị đạo diễn mà người người đều biết, nhà nhà đều hay. Vị đạo diễn này từng diễn một vai trong phim Go. Với khả năng diễn xuất rất có chiều sâu nội tâm, anh đã được vô số khán giả biết tên.
Bạn đoán ra là ai rồi chứ? Không sai. Đó chính là Patrick Swayze. Câu chuyện của Patrick Swayze cũng tương tự như bồ công anh ở sa mạc. Nắm bắt được những giọt mưa, cơ hội vô cùng hiếm hoi. Âm thầm tích lũy đủ năng lượng để một ngày bung tỏa. Những người bình thường chúng ta đều hy vọng rằng mọi thứ sẽ nhanh chóng về đúng vị trí của nó, bao gồm cả thành công. Thế nhưng đó chỉ là một kỳ vọng đẹp đẽ mà thôi. Bởi lẽ tri thức của bạn, năng lượng của bạn cần phải được củng cố từng bước, nâng cao từng bước. Hiện tại cuộc sống của bạn rất ảm đạm, chẳng có chút sóng gió gì. Vậy thì bạn càng phải chuyên tâm tu luyện. Sớm muộn sẽ có một ngày cơ hội đến, và bạn cần nhanh chóng nắm bắt. Cũng giống như Patrick Swayze, là một diễn viên múa nhưng không thể tiếp tục sự nghiệp của mình. Đó là cả một sự giày vò khổ sở. Nhưng không sao cả. Ông không vì thế mà gục ngã. Ngược lại còn nhanh chóng nở nụ cười rồi lặng lẽ đi tìm cơ hội khác. Cho dù đạo diễn chỉ mượn cớ để thoái thác, ông cũng nhất mực tin tưởng và trở về tự vỗ béo bản thân. Và thế là cơ hội đã đến với ông. Người xưa có câu, tích lũy dày mới có thể cho đi chút ít. Chỉ khi nỗ lực hết mình, không chịu bỏ cuộc và nhẫn nại chờ đợi, chúng ta mới có thể đổi lại được sự thành công tột bậc. Một sớm đầu thu, trong một công viên ở khu Meguro, thủ đô Tokyo, Nhật Bản, có một chàng trai trẻ dáng vóc vô cùng thấp bé bò dậy từ ghế băng, đoạn dảo bước đi thẳng đến một công ty bảo hiểm nọ. Anh ta là một nhân viên bảo hiểm vô cùng chăm chỉ, nhưng thành tích trong công việc lại không mấy sáng sủa. Thu nhập do đó cũng rất ít. Do chậm nộp tiền thuê nhà nên anh bị chủ nhà đuổi đi. Đành phải ngủ ngoài ghế băng của công viên suốt hơn 2 tháng nay. Trong khoảng thời gian này, anh chẳng còn tiền mua bữa trưa, thường xuyên để mặc bụng đói đi gặp khách hàng. Thi thoảng dạ dày còn kêu lên biểu tình. Ánh mắt ngạc nhiên của khách hàng khiến anh ta xấu hổ không để đâu cho hết. Mỗi khi màn đêm buông xuống, anh ta lê theo thân xác rã rời vào công viên, nằm và vật qua đêm trên ghế băng. Sáng sớm hôm sau, anh ta lại chào đón ánh sáng của ngày mới với sự quyết tâm sốt sắng, đi gặp hàng loạt khách hàng khác. Một ngày nọ, anh ta đến một ngôi chùa để tiếp thị bảo hiểm cho sư trụ trì, giới thiệu một cách chu đáo lợi ích của từng gói bảo hiểm. Vị sư trụ trì nhẫn nại nghe anh ta giảng giải xong xuôi mới bình tĩnh nói, cách giới thiệu của cậu không làm tôi cảm thấy hứng thú. Lý do là vì sao? Thưa, cháu cũng không biết. Trụ trì có thể nói cho cháu biết không? Nam thanh niên đột nhiên nghiêng người cúi đầu. Anh ta rõ ràng mong sư trụ trì chỉ bảo cho mình. Giữa người với người, cũng giống như ngồi đối diện vậy, nhất định phải có một sự thu hút mạnh mẽ với đối phương. Như vậy mới có thể khiến họ chú ý, rồi từ đó thuyết phục họ theo ý mình. Vị trụ trì ngồi một cách vững vàng. Nếu như cậu không làm được điều này thì tương lai sẽ chẳng có tiền đồ gì đáng kể. Thế nhưng, làm sao cháu có thể có được sức hút như vậy với người khác ạ? Anh ta sốt ruột hỏi tiếp. Mỗi người đều có ưu và nhược điểm riêng. Ưu điểm khiến chúng ta được chào đón. Nhược điểm khiến chúng ta không được yêu mến. Thế nên cậu phải chỉnh sửa và từ bỏ những khuyết điểm của mình. Lưu giữ và phát huy các ưu điểm. Làm cho bản thân luôn luôn được người khác đón nhận. Cháu muốn phát huy các ưu điểm và từ bỏ những thiếu sót của mình. Nhưng làm sao cháu biết được mình có những ưu điểm và khuyết điểm nào? Thề. Kẻ trong cuộc luôn mông lung. Người ngoài cuộc ắt tỏ tường. Vị sư trụ trì chỉ đáp lại như vậy. Bèn đứng dậy tiễn khách. Chàng trai trẻ bước ra khỏi ngôi chùa. Cả đường cứ suy ngẫm về những lời nhà sư nói. Đột nhiên đầu anh ta lóe lên một ý niệm. Tâm trí như chợt bừng tỉnh. Những ngày sau đó, anh ta rủ đồng nghiệp đi ăn, mời khách hàng uống trà. Mục đích là để họ có thể chỉ ra những khuyết điểm của mình. Bất luận là những lời chửi mắng thậm tệ, hay những lời khuyên răn nhẹ nhàng, anh ta đều vui vẻ đón nhận. Tính cách của cậu quá vội vàng, lại không chịu từ tốn tư duy. Hễ gặp chuyện gì là lại cuống hết cả lên, không thể điềm tĩnh được. Cậu có vẻ luôn tự cho mình là đúng, thường không nghe theo ý kiến của người khác, lúc nào cũng cứng nhắc cố chấp, đôi khi khiến người khác mệt mỏi. Khi giao tiếp với người khác, cậu luôn nghĩ trong đầu là chuẩn bị nói những gì, mà không để ý xem người khác có muốn nghe hay không. Xưa nay cậu chưa từng lắng nghe nhu cầu của khách hàng. Cậu sẽ phải đối mặt với đủ thể loại khách hàng,
Cậu phải có kiến thức phong phú, thế nên phải học hỏi thêm nhiều, để sau này có thể nhanh chóng tìm được chủ đề chung để trò chuyện với khách hàng, kéo gần khoảng cách với họ. Hình như cậu chẳng có ưu điểm nào. Nếu bắt tôi phải tìm ra ưu điểm của cậu thì đó là điệu cười ngốc nghếch của cậu. Đó chính là khoảnh khắc duy nhất mà cậu có vẻ đáng yêu. Chàng thành niên ghi lại hết những lời nghịch tai lẫn thuận nhĩ hết sức đáng quý này vào một cuốn sổ nhỏ mang theo bên người. Mỗi đêm khi trở về chiếc ghế băng, anh ta lại mượn ánh trăng để chậm rãi đọc lại một lượt, suy nghĩ xem nên làm thế nào để thay đổi bản thân. Không vội vàng mỗi khi có chuyện. Tâm thái bình tĩnh một chút. Không coi mình là trung tâm. Chịu lắng nghe ý kiến của người khác. Tích cực tâm tình trò chuyện với khách hàng. Tìm hiểu xem nhu cầu của họ là gì. Tích cực đọc báo. Chịu khó nắm bắt tâm lý khi giao tiếp. Còn nữa, nhất định phải luyện cho được nụ cười thu hút, phát huy hơn nữa ưu điểm duy nhất của bản thân. Thế là cậu ta tổng kết 39 điệu cười với hàm ý khác nhau, liệt ra tâm trạng và ý nghĩa mà mỗi điệu cười mang lại. Sau đó tích cực luyện tập trước gương. Thời gian dần trôi đi, cậu ta dần dần lột xác. Vài năm sau, thành tích trong công việc của cậu ta leo lên top đầu trong ngành. Liên tục 15 năm liền giữ ngôi vị số 1 trong tiếp thị bảo hiểm của thị trường Nhật Bản. Thành tích của cậu ta khiến cho mọi đồng nghiệp khác trên toàn thế giới phải kinh ngạc. Cậu ta trở thành hình mẫu để họ noi theo. Chàng trai trẻ chỉ cao 1,45 mét này đã được người dân Nhật Bản vinh danh là người đàn ông với nụ cười đáng giá triệu đô. Tác giả nổi tiếng người Mỹ, O.G. Mandino gọi anh là nhân viên tiếp thị vĩ đại nhất trên thế giới. Đó chính là bậc thầy tiếp thị Issei Hara. Câu chuyện cuộc đời của anh trải qua muôn vàn khổ nạn, nhưng anh chưa một lời oán thán. Hãy coi mỗi lần thất bại là một lần nếm trải. Hãy coi mỗi lần thành công là một sự may mắn. Hãy để nụ cười tấu lên nhịp điệu ung dung tự tại, để đối diện với trắc trở, để tiếp nhận hạnh phúc, để thưởng thức sự cô độc, để chiến thắng nỗi bi thương. Dùng tâm thế lạc quan để đối diện với tất thảy khó khăn của cuộc sống. Đến với cuộc đời này, con người luôn có rất nhiều điều không như ý, cũng có rất nhiều sự bất công. Nhưng đừng sợ. Đừng sợ những điều ảm đạm. Đừng sợ tài năng không gặp thời. Cũng đừng sợ tổn thương, uất ức. Chỉ cần bạn để tâm trí mình tĩnh lặng, từ đó nâng tầm bản thân, cơ hội sẽ sớm bay đến bên bạn. Trầm tĩnh, thực sự vượt lên chính mình. Trầm tĩnh là một dạng sức mạnh đặc biệt. Nó có thể giúp cho chúng ta nghiêm túc tư duy và nhìn nhận rõ phương hướng tiếp theo của mình. Nó có thể giúp cho đầu óc con người giữ được sự điềm tĩnh, sắp xếp lại tư duy và tình cảm của mình. Trong sự trầm tĩnh, chúng ta có thể dành sự quan tâm, chú ý nhiều hơn cho nội tâm và cảm thụ của mình, bắt đầu nhìn thấy diện mạo vốn dĩ của hiện thực. Sự huyên náo khiến chúng ta không thể nhìn rõ hiện thực, còn sự trầm tĩnh có thể cho chúng ta thời gian để phản tỉnh bản thân. Trong thực tế cuộc sống, có rất nhiều cô gái có thể tỉ tê với nhau cả ngày không hết chuyện. Không chỉ khiến bản thân mệt mỏi mà còn khiến người khác nghe mãi cũng nhàm chán. Bởi lẽ những lời họ nói ra không hề mang tới một chút thông tin hữu ích nào. Không hề có chút dấu tích gì của trí tuệ. Ngoài việc nói ra góc nhìn trần tục của mình đối với xã hội thì cũng toàn là lời cằn nhằn, oán thán, ngàn lần như một. Nếu khiến người khác thấy phiền hà như vậy, tại sao không để bản thân trầm tĩnh đi một chút? Trầm tĩnh không đồng nghĩa với chẳng nói năng gì. Trầm tĩnh là một sự tích lũy và chất chứa sức mạnh, giúp chúng ta trở nên trí tuệ, trở nên mạnh mẽ. Có rất nhiều việc trong cuộc sống chúng ta tạm thời không có cách nào giải quyết. Nếu đã như vậy thì cớ sao không để tâm trí của mình tĩnh lặng? Bởi trầm tĩnh cũng là một dạng biểu đạt, có thể chỉ ra một số điều mà ngôn ngữ không thể biểu đạt được. Lưu Nhất Mai là nhà biên kịch và tác giả gần đây rất được truyền thông quan tâm chú ý. Nhưng suốt 11 năm trời bà chỉ viết đúng 3 vở kịch. Với tư cách là một tác giả, Lưu Nhất Mai coi sự kén chọn trong quá trình sáng tác của mình là một tố chất sẵn có. Bà là một người vô cùng ác cảm với những kẻ chuyên nói lời sáo rỗng. Tôi không sáng tác theo kiểu mẹo thuật. Chắc chắn mỗi vở kịch của tôi sẽ mang theo mọi tâm tư tình cảm của tôi, cả xúc giác, khứu giác của tôi, trạng thái cơ thể của tôi, giống như một dấu ấn trên cơ thể vậy. Tôi cảm thấy thế giới này đang bị tắc nghẽn bởi những lời sáo rỗng và những thông tin vô dụng. Thế nên nếu không có điều gì mà tôi không thể không nói ra,
tôi sẽ cố gắng giữ lấy sự trầm tĩnh. Song chỉ cần Lưu Nhất Mai cất lời là bao con tim khán giả phải rung động. Trong thế giới này, những người càng giàu trí tuệ sẽ càng ít nói và càng hiểu được sức mạnh của sự trầm tĩnh. Trong cuộc sống, chúng ta thường xuyên gặp phải những trở ngại hay sẽ trải qua rất nhiều thất bại. Có người than thở rằng mình không gặp thời. Có người oán trách những người thân quen không tích cực giúp đỡ mình. Nhưng những người có trí tuệ thì thường sẽ lựa chọn trầm tĩnh trong những thời khắc như vậy. Họ sẽ để bản thân yên tĩnh một chút, lặng lẽ tư duy và kiểm điểm bản thân, tránh tiếp tục phạm phải sai lầm tương tự. Khi chưa hoàn toàn hiểu rõ được tình huống mà đã mồm năm miệng mười, nói năng tùy tiện thì chỉ bộc lộ sự ngốc nghếch và nông cạn của bản thân mà thôi. Đặc biệt là khi đối diện với đối thủ cạnh tranh, bạn càng nói nhiều thì ẩn họa cũng sẽ càng nhiều. Khi đó bạn hẳn sẽ vô tình tiết lộ điểm yếu của bản thân cho họ. Lúc này coi như thất bại đã nắm chắc trong tay. Trầm tĩnh còn là một bảo bối giúp hóa giải mâu thuẫn khi chúng ta tranh luận với người khác, hoặc khi sự cãi vã giữa đôi bên ngày càng kịch liệt. Tốt nhất là chúng ta hãy lựa chọn im lặng. Một mặt có thể bình ổn cảm xúc của bản thân, tránh để mọi việc vụt khỏi tầm kiểm soát. Mặt khác, sự trầm tĩnh có thể giúp chúng ta nhìn nhận bản thân một cách khách quan hơn. Suy xét xem quan điểm của mình bấy lâu nay phải chăng có vấn đề. Cũng có thể nghiêm túc đánh giá quan điểm của đối phương. Trải qua một khoảng lặng, có lẽ sự tranh luận và mâu thuẫn trước đó sẽ không tồn tại nữa. Trầm tĩnh là sự hùng biện hữu dụng nhất. Khi chúng ta bị hiểu lầm hoặc nói xấu, bất cứ sự biện bác nào đều sẽ không thể thay đổi được cục diện. Đứng trước sự hiểu nhầm, mọi ngôn ngữ đều trở nên yếu đuối và bất lực. Gào thét cuồng điên, nhục mạ không ngừng, hay khóc lóc ấm ức đều chỉ khiến bạn càng thêm bị động. Thế nên lúc này hãy lựa chọn sự trầm tĩnh, dùng thời gian đến chứng minh mọi việc. Nhẫn nhịn chịu đựng, nằm gai nếm mật. Rồi sẽ đến một ngày bạn có thể bùng cháy từ sự trầm lặng và tất cả những hiểu lầm và sự đặt điều đều sẽ tan như gió mây. Những người đã từng tràn đầy sự đối địch với bạn sẽ không thể không thừa nhận hiện thực này, bởi lẽ bọn họ đã thực sự sai lầm. Trầm tĩnh là cây cầu dẫn lối cho tâm hồn. Khi những người thân xung quanh tâm sự với chúng ta nên nhẫn nại và nghiêm túc lắng nghe. Điều đó không chỉ thể hiện sự tôn trọng mà còn là một mẹo giao tiếp giữa người và người. Nếu bạn thường xuyên ngắt lời đối phương, thậm chí khi họ còn chưa nói xong đã bắt đầu chẳng hề kiêng dè, thao thao bất tuyệt nói ra cách nhìn nhận của bản thân, hoặc là chỉ trích một cách mù quáng những điều còn thiếu sót trong lời lẽ của họ, như vậy chỉ khiến tâm trạng đối phương càng trở nên trống rỗng, nảy sinh cảm giác chán ghét đối với bạn. Ai đó chịu mở lòng chia sẻ với bạn, nghĩa là họ có đủ sự tín nhiệm dành cho bạn. Vì vậy hãy trầm lặng, để cho tâm trí mình cùng chung một mạch cảm xúc với câu chuyện của đối phương. Trầm tĩnh là một sự rèn luyện, là một sự lĩnh ngộ, là một sự khoan dung và vượt lên cuộc sống. Khi nắm bắt được sức mạnh của sự trầm tĩnh, chúng ta có thể thích ứng với cuộc sống biến chuyển không ngừng này. Chúng ta có thể học cách tự bảo vệ mình trong những hoàn cảnh phức tạp. Trong thế giới của tĩnh lặng, chúng ta thực sự vượt lên chính mình. Chỉ khi kiên trì chờ đợi, chúng ta mới có thể nhìn thấy phong cảnh đẹp đẽ nhất của cuộc sống. Trong cuộc sống, chúng ta dường như mỗi ngày đều phải chờ đợi con trẻ khóc lóc ỉ ôi. Đó là bởi chúng chờ đợi bố mẹ về nhà chơi đùa cùng. Người già ngày qua ngày vào võ trông mong. Đó là bởi chờ đợi đứa con ở phương xa sớm về đoàn tụ. Chàng trai trẻ ôm mộng lập nghiệp, cả ngày dãi nắng dầm mưa trên đường. Đó là bởi chờ đợi một cơ hội để một bước lên mây, thực hiện được ước mơ của mình. Nhạc sĩ đóng cửa cả ngày không ra ngoài. Đó là bởi chờ đợi bản thân sáng tác ra những giai điệu lay động lòng người. Chờ đợi là một chủ đề lớn trong cuộc sống của chúng ta. Không biết chờ đợi đồng nghĩa với việc không biết sống. Xung quanh chúng ta có rất nhiều người không thể kiên nhẫn đợi chờ. Họ thường quá sốt sắng, nông nổi mỗi khi đối diện với trở ngại. Trên cả chặng đường dài lúc nào cũng muốn nhanh về đích sớm, chóng đạt thành công. Người Trung Quốc có câu thơ, không trải qua giá rét thấu xương há được hưởng hương mai nước mũi. Giả như không có sự chờ đợi mòn mỏi, làm sao có được niềm vui của thành công. Xét cho cùng, cơ hội luôn dành cho những ai có sự chuẩn bị, dành cho những ai có đủ kiên nhẫn để chờ đợi. Hãy học cách dịu lắng tâm trí, tích thêm năng lượng từ sự trầm lặng, chuẩn bị sẵn sàng để đón nhận cơ hội. Đó mới là con đường mà bất cứ ai muốn thành công đều phải trải qua. Những người biết chờ đợi chắc chắn sẽ có đủ sự nhẫn nại,
Bởi lẽ chẳng ai trong chúng ta có thể dự đoán được khi nào cơ hội sẽ đến. Điều duy nhất chúng ta có thể làm được chỉ là nhẫn nại và nhẫn nại hơn nữa. Những người biết chờ đợi chắc chắn có một tấm lòng rộng mở. Bởi lẽ khi những người khác đạt được đôi chút thành tựu, trở thành tiêu điểm chú ý của công chúng, hào hứng nói những lời lẽ bóng bẩy, đao to búa lớn, chúng ta chỉ nhìn mà không màng để tâm, cười xòa cho qua. Những người biết chờ đợi chắc chắn sẽ vô cùng tự tin. Vẩy lân tuy chìm đắm trong hồ, nhưng hễ gặp gió mây ắt sẽ hóa rồng. Nếu bạn thực sự sở hữu một năng lực phi thường, hãy cứ chờ đợi. Có gì đáng để lo lắng chứ? Một anh chàng nọ tốt nghiệp xong trung học, liền ôm mộng trở thành một thương nhân. Sau này anh thi vào Viện Công nghệ Massachusetts vô cùng nổi tiếng nhưng không trực tiếp theo học chuyên ngành kinh doanh mà lại theo đuổi chuyên ngành cơ bản nhất trong lĩnh vực kỹ thuật, cơ khí. Bước đi này của anh là hết sức chuẩn xác. Bởi lẽ làm kinh doanh thì bắt buộc phải có được những kiến thức chuyên ngành. Sau khi tốt nghiệp Viện Công nghệ Massachusetts, anh không lập tức dấn thân vào nghiệp kinh doanh mà tiếp tục thi vào Đại học Chicago, theo đuổi học vị thạc sĩ kinh tế học. Trải qua 3 năm đèn sách, về mặt kiến thức anh đã hoàn toàn sở hữu những nền tảng để trở thành một doanh nhân. Điều đáng ngạc nhiên là sau khi lấy được bằng thạc sĩ, anh ta vẫn không hề theo đuổi bất cứ hoạt động kinh doanh nào, lại tiếp tục thi vào công chức ở một ban ngành của chính phủ. Anh ta hiểu rõ rằng nếu theo đuổi ngành kinh doanh thì bắt buộc phải sở hữu kỹ năng giao tiếp thực sự xuất sắc. Làm việc ở ban ngành chính phủ được 5 năm, anh ta quyết định nghỉ việc. Sau đó dưới sự giới thiệu của cha mình, anh ta đảm nhận công tác ở một công ty. 2 năm trôi qua, anh ta đã thông thạo mọi thủ thuật lẫn quy trình cần thiết trong kinh doanh. Thành tích vô cùng nổi trội. Lúc này, anh ta khéo léo từ chối lời mời tăng lương thăng chức của công ty kia, quyết tâm tự thành lập một công ty riêng, bắt đầu sự nghiệp kinh doanh ấp ủ bấy lâu của mình. Vì đã nắm bắt hết tất thảy những kiến thức, sở hữu những tố chất phong phú mà một thương nhân xuất sắc cần có, nên việc làm ăn của anh ta phát triển vô cùng thuận lợi. Tốc độ tăng trưởng của công ty tăng nhanh như ngựa phi. 20 năm sau, tài sản của công ty từ 200.000 đô la đã lên tới con số 200 triệu đô la. Bản thân Bill LaFord cũng trở thành một huyền thoại của giới kinh doanh Mỹ. Con đường của cuộc đời không thể lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió. Chúng ta nên điều chỉnh tâm thái, tìm kiếm cơ hội khắc phục những khó khăn và thực hiện ước mơ trong khi chờ đợi. 10 năm mài kiếm, sự rèn luyện trong khi chờ đợi có thể cho chúng ta hy vọng và sự vỗ về, có thể giúp chúng ta xua tan mây mù trên chặng đường phía trước, giúp chúng ta tự tin, một lần nữa đối diện với những thách thức trong cuộc đời bằng một diện mạo mới. Nếu muốn đạt được thành công, chúng ta phải chuẩn bị đầy đủ, phải chấp nhận chờ đợi trong một thời gian dài. Chờ đợi không có nghĩa là siêng ăn nhác làm, vô công dỗi nghề, cũng không phải là ấp ủ những giấc mộng hão huyền viển vông. Chờ đợi giúp chúng ta tiếp tục tìm kiếm hy vọng sau khi thất bại, kiên định niềm tin của mình trong sự trầm lặng không ngừng tích lũy năng lượng trước khi sải cánh bay cao. Trải nghiệm sự khổ đau là để chờ đợi một ngày nào đó được đón nhận niềm vui thành công, là để nhìn thấy tia nắng ấp áp của hạnh phúc sau cơn mưa dài tăm tối. Vì vậy khi bạn cảm thấy trống rỗng tuyệt vọng, đừng cứ chìm đắm mãi, bởi lẽ thế giới này luôn có những điều tốt đẹp xứng đáng để chúng ta chờ đợi. Chờ đợi là nuôi dưỡng tiềm lực, là chờ ngày bùng cháy, là thao quang dưỡng hối, là sự tích lũy của năm tháng, là sự thăng hoa của tâm trí. Trái ngọt thành công chẳng bao giờ có thể kiễng chân là với tới. Chỉ khi kiên trì chờ đợi chúng ta mới có thể nhìn thấy phong cảnh đẹp đẽ nhất của cuộc sống. Chỉ trong sự tĩnh lặng khi ở một mình, chúng ta mới có thể nghe thấy thanh âm trí tuệ của tâm hồn. Sống một mình có vẻ đẹp riêng của nó. Đừng suy một cách đơn giản rằng ở một mình nghĩa là chúng ta cố ý gò ép bản thân theo đuổi cảnh giới cô độc. Chỉ là xã hội hiện đại có quá nhiều nhiễu nhương và cạnh tranh. Chúng ta không thể né tránh được nó. Đối với một số người, mỗi khi phòng tuyến lý trí tan vỡ, cảm giác trống rỗng đến tàn khốc bóp nghẹt tâm trí họ, khiến cho cuộc đời họ trở nên vô cùng tuyệt vọng và trống rỗng. Lúc này đây, câu hỏi làm sao để trân trọng bản thân, làm sao để xây dựng cho chính mình một nơi trú nạn mang tới sự tự do tĩnh tại cho tâm hồn, bỗng trở nên vô cùng quan trọng. Ở một mình không có nghĩa là cô độc, tách mình, đoạn tuyệt với thế gian. Khi một người thực sự bước vào cảnh giới cô độc hoàn toàn cao thượng và thuần khiết, họ mới có thể gieo những cảm xúc của tâm linh vào sâu hơn trong giá trị cốt lõi của sinh mệnh. Xác định lại nội tâm của chính mình,
điều chỉnh lại khoảng cách giữa tưởng tượng và hiện thực. Từ đó nắm bắt lấy những linh cảm, cơ hội và sự sáng tạo vốn luôn chập chờn ẩn hiện trong cuộc sống. Đồng thời cũng mang tới một nguồn sức mạnh và sự tự tin hoàn toàn mới mẻ cho cuộc đời. Thử tưởng tượng xem, một người không thể chung sống với chính mình, thì làm sao có thể chung sống với người khác? Một người không hiểu nổi bản thân thì làm sao có thể hiểu được người khác? Một người không tôn trọng chính mình, thì làm sao tôn trọng được người khác? Chuyện kể rằng trước kia có một vị đại sư vô cùng thông thái, nổi tiếng xa gần. Vị đại sư này giảng đạo rất thú vị, nên một trưởng thôn nọ muốn mời ông đến để giảng đạo. Ông nhận lời. Khi đến thôn thì sớm đã có hàng trăm người chờ sẵn ở đó. Trải qua nghi thức nghênh đón, đại sư bước lên bục bắt đầu giảng đạo. Những người phía dưới đều giòng tay lắng nghe. Đại sư nói, các cô dì chú bác thân mến, tôi rất vinh hạnh vì hôm nay được đến đây để cùng mở lòng học tập với mọi người. Nhưng trước tiên tôi muốn hỏi một chút, nội dung bài diễn thuyết hôm nay, mọi người đã biết chưa? Mọi người đều đồng thanh đáp lời, biết rồi. Chúng tôi biết rồi. Đại sư ngừng lại, mỉm cười nhìn mọi người rồi nói, được, nếu mọi người đã biết, vậy tôi không cần giảng nữa, phải không? Thế là ông chẳng nói chẳng rằng cứ thế bước xuống. Những người trong thôn thấy vậy thì rất thất vọng, bọn họ quyết định sẽ mời ông một lần nữa. Đại sư lại nhận lời. Đến ngày hôm ấy, đại sư được nghênh đón theo nghi thức truyền thống. Khi bắt đầu bài giảng, ông lại hỏi đúng câu hỏi lần trước. Lần này mọi người đã có sự chuẩn bị. Thế nên khi đại sư hỏi nội dung bài diễn thuyết hôm nay, mọi người đã biết chưa? Mọi người ở dưới đều đáp rằng, chưa. Chúng tôi chẳng biết gì cả. Đại sư ngừng lại, miệng nở một nụ cười. Nói, cô dì chú bác thân mến, nếu mọi người chẳng biết gì cả, vậy tôi có giảng cũng vô ích, phải không? Chẳng cần đợi phản ứng, ông lại khề khà bước xuống trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người. Bọn họ đều nghĩ rằng không biết chính là câu trả lời mà đại sư muốn nghe. Nhưng họ vẫn không bỏ cuộc. Họ tự vấn bản thân rằng, nếu câu hỏi của đại sư vừa không thể trả lời biết, vừa không được trả lời không biết, vậy thì rốt cuộc phải trả lời ra sao? Làm sao mới có thể được đại sư giảng giải những điều trí tuệ đây? Thế là mọi người trong thôn bèn tổ chức một buổi thảo luận. Bọn họ bàn bạc xem nên làm gì. Cuối cùng đã nghĩ ra cách đối đáp có thể nắm chắc phần thắng. Một lần nữa trưởng thôn lại mời đại sư đến. Ngày hôm đó, mọi người vừa căng thẳng vừa phấn chấn. Tương tự những lần trước, lần này đại sư lại hỏi nội dung bài diễn thuyết hôm nay. Mọi người đã biết chưa? Mọi người không chút do dự. Một nửa số người đáp biết rồi. Nửa còn lại thì đáp chưa biết. Sau đó mọi người chờ đợi phản ứng của đại sư. Đại sư từ tốn nói, tốt. Vậy để những người đã biết dạy cho những người chưa biết đi. Ai nấy nghe xong đều như bị tạt nước lạnh vào mặt. Chẳng cần đợi mọi người phản ứng. Đại sư lại lẳng lặng đi. Lần này phải làm sao đây? Người dân trong thôn vẫn chưa nản lòng. Bọn họ quyết định thử một lần nữa. Sau khi đến thôn, đại sư lại hỏi câu hỏi như vậy. Lần này chẳng ai đáp lời. Mỗi người đều đang một mình suy ngẫm câu trả lời. Không còn là một nhóm người mồm năm miệng 10. Cũng không còn chia ra từng phe. Phía bên dưới tĩnh lặng đến mức ngay cả một cây kim rơi xuống đất cũng có thể nghe thấy. Trong sự tĩnh lặng đó, cuối cùng đại sư cũng chịu cất lời. Những lời giảng giải đầy trí tuệ của ông chậm chậm chảy vào tâm trí mọi người. Đại sư nói, chỉ trong sự tĩnh lặng khi ở một mình, chúng ta mới có thể nghe thấy những thanh âm trí tuệ của tâm hồn. Ở một mình quả thực là một cảnh giới. Không phải bên cạnh không có ai, mà cho dù đang ở giữa biển người hối hả cũng có thể tìm được sự thanh tịnh trong tâm hồn. Ở một mình, bản thân nó vốn đã mang một vẻ đẹp thanh đạm. Nếu bạn muốn thì cho dù đang đứng giữa phố xá tấp nập, bạn vẫn có thể ở một mình. Những ai biết ở một mình đều có thể đối xử, nhìn nhận bản thân và người khác bằng một thái độ khách quan và công bằng. Ở một mình, một phương thức đối nhân xử thế một cách chủ động, hữu hiệu và tích cực, chính là để giúp chúng ta đối mặt với hiện thực, nghênh đón những thách thức. Ở một mình không phải bởi cô độc. Ở một mình là một lựa chọn phương cách hữu ích, lành mạnh và điều giải tâm trí. Các bạn thân mến, Book for Successful Life vừa gửi đến các bạn phần 5 và phần 6 của cuốn sách
Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Xin hẹn các bạn ở những chương tiếp theo của cuốn sách. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho những người thực hiện có thêm nhiều động lực các bạn nhé.